Xin chào tất cả anh em nhé. Hôm nay em đang đấu lắp xi lanh để cho máy cắt nhôm với lại máy phay. Thì đây là rất là nhiều đồ này, xi lanh lắp rất nhiều đồ. Đây, lắp cho máy cắt này. Đây là máy cắt van tư. Thì hôm nay em sẽ review cho anh em xem bên trong cái xi lanh. Em sẽ tháo tung cái xi lanh ra. Bên trong cái xi lanh và bên trong cái van điện tử này nó sẽ có những thứ gì nha anh em nhé. Đấy, hôm nay em sẽ review cho anh em xem. Trước tiên em sẽ review xi lanh trước. Nói giới thiệu qua anh em xi lanh trước. Xi lanh thì nó sẽ có hai đầu. Đấy, một đầu đầu vào đây và đầu vào trên này đây. Hai đầu. Một đầu vào đây, một đầu vào đây. Đấy. Như cái xi lanh này em đã lắp van tiết lưu. Van tiết lưu này là cái van gì em sẽ giới thiệu cho chi tiết cho anh em. Van tiết lưu này là để cắm ống hơi vào đây. Chúng ta cắm ống hơi vào đầu này. Và cái núm này là núm để điều chỉnh. Đấy, cái xi lanh này nó ra hơi nó đẩy ra nhanh hay đẩy ra chậm thì là điều chỉnh cái núm này. Đây gọi là van tiết lưu. Điều chỉnh cái luồng hơi nó vào ít hay vào nhiều ở cái xi lanh ấy. Đấy. Cái đầu lạnh vậy, đầu này là để xi lanh nó thụt nhanh hay thụt chậm. Hai đầu anh em nhé. Đấy. Đầu. Thì làm thế nào để cấp hơi cho cái xi lanh này? Nó điều khiển xi lanh này thì nó sẽ có cái van điện tử này. Đây là cái van điện tử anh ạ. Chúng ta cấp điện vào đây thì là cái van nó sẽ cấp hơi và làm cái xi lanh này di chuyển thò ra thụt vào. Đấy. Bây giờ em sẽ tháo cái xi lanh này ra trước này, xem bên trong nó cấu tạo nó có những cái gì này. Bây giờ sẽ tháo một cái xi lanh ra để cho anh em xem. Cái xi lanh. Đấy. Em tháo ra trước này. Này em dùng ca lê em tháo rồi, không nó chặt lắm, anh em không thể nào xoáy nổi đâu. Đó. Anh em thấy chưa? Đó. Cấu tạo của xi lanh là như này này. Bên trong của nó thì có một cái gioăng này là gioăng nhựa anh ạ. Ở đây là sẽ có thêm một cái gioăng cao su để ngăn chặn hơi nó thoát hơi ra ngoài. Đấy, được phay tiện CNC, tiện gen rất là đẹp, bằng nhôm nhé, cái này bằng nhôm anh em nhé. Đấy. Được rồi. Đây, anh em nhìn bên trong này. Đấy, bên trong này của nó thì là có một cái bát nhôm này để lắp gioăng làm sao tạo áp lực. Đây em sẽ tháo tiếp vào đầu này ra, rút thằng này ra cho anh em xem luôn. Đấy, này. Đầu này cũng vậy, cũng được tiện gen và có gioăng. Đấy, có cái gioăng nhựa và có thêm cái gioăng này nữa, gioăng cao su này để ngăn chặn hơi lọt ra ngoài. Đấy, đây là cái xi lanh này. Đó, anh em nhìn chưa? Đấy, bên trong cái xi lanh này nó sẽ có cái van như vậy này. Đây là ống của xi lanh. Đây là hãng này là hãng Itac MAL 32x150. Thì bên trong của nó bao gồm có những cái gì? Bên trong của nó là nó có một cái gioăng nhựa. Đây, anh em nhìn như hình này, nhựa này. Đấy. Một cái gioăng nhựa và hai gioăng cao su. Đấy. Để tạo sao khi mà cái xi lanh nó thò thụt đẩy. Hành trình của con xi lanh này là 15 phân. Đấy. Phi của nó là phi 32. Ở đây là chúng ta đã có taro gen ở đây rồi. Lắp cái gen này vào trục này. Đấy. Để khi mà hơi vào ấy, nó sẽ đạn không cho hơi thoát qua cái đường khí này thì nó sẽ đẩy xi lanh ra và thụt xi lanh lại. Đấy. Chúng ta muốn lắp cái này vào đây thì lại thu cái này lại. Đấy. Thu cái gioăng nhựa này vào lại. Đấy, mà nhét vào đây, đưa vào. Đấy. Đưa khéo nha anh em nhé. Lắp vào rất là khéo, rất là chặt. Ta phải lựa, không lựa nó không vào được, nó sẽ hỏng gioăng. Nếu mà hỏng gioăng chúng ta có thể đi ra, chúng ta có thể mua gioăng thay được. Đấy. Mua gioăng thay được. Bên trong này nó có cả mỡ nhé. Giây
tiếng vùng nhớ và mong. Đấy, bây giờ em sẽ review tiếp cho anh em cái van điện tử. Đây thì em phải lắp lại cái xi lanh đã, vô lại. Để em sẽ review tiếp cho anh em cái van điện tử nhá. Xi lanh lắp xong vào xong. Đấy, lắp nốt cái đuôi vào. Nốt cái đuôi vào đây. Bây giờ em sẽ review cho anh em cái van điện tử. Trước tiên là cái van này trước nhá. Cái van này, cái van iTac của hãng iTac. Nó lắp sẵn cho giảm âm này, đầu cắm nhanh, 3 đầu cắm nhanh. Thì chức năng của cái van này em sẽ nói sơ qua. Đấy, nó có hai đầu ra AB, một đầu vào P, hai đầu xả R và S. Ký hiệu đấy. Model 4V210-08. Đấy. Áp lực của nó là 0.15 đến xấp xỉ 0,8 MPa. Con này là coi của nó thì là điện AC 220V 6.0 VA. 220V nhỉ, chuẩn bị 220V. Bây giờ em sẽ tháo con này ra, tháo bung này, xem bên trong nó gì, xem nó thiết kế cấu tạo của nó như nào. Đây là đường đuôi, nắp đuôi của nó có một cái lò xo đây. Đấy, chúng ta bỏ cái đồ xuống. Trên đầu là có cái gen xoáy, tháo này ra, rút coi ra ngoài. Đấy, rút bỏ phần coi ra ngoài. Đây có hai vít này, nó tháo ra. Thì là tháo xong rồi. Lúc này nút ấn tay, thay là hút bằng từ. Đấy, hút bằng điện tử. Ấn tay, lúc này ấn vào đây thì nó sẽ đảo chiều của phần van này. Đấy. Để em tháo ra thì em sẽ nói nguyên lý, nói chi tiết nguyên lý. Đấy, của nó bên trong nó sẽ có như này thôi, rất là đơn giản. Đó, bên trong nó có 2 đường rãnh gioăng, 1, 2, 3, 4, 5, 6 cái gioăng. Đấy, để nó điều chỉnh cái van này. Bên trong này chúng ta nhìn thấy rất là đơn giản, không có gì cả. Đấy. Mấy đường vào, mấy đường ra thôi. Bên trong này nó móc tiện làm sao cho nó vừa khít với trục này. Đấy, thì em sẽ lắp vào. Đấy. Lắp lại và em sẽ nói nguyên lý của nó sâu hơn. Cái van cũng vậy thôi nhưng mà hãng khác. Rani cũng như vậy, 2 đầu xả AB, 1 đầu R, S là đầu xả, 2 đầu ra là AB, còn đầu vào là P. Thì khi chúng ta cấp hơi vào cho đầu P này thì luôn anh em nhé, luôn là đầu P này sẽ xả từ đầu A. Tại sao? Đầu P sẽ cấp từ đầu A luôn. Thì lúc nào hai đầu đều sẽ thông nhau. Khi cái van này không có điện, đấy, em nói chưa cấp điện cho van này, thì đầu hơi vào P sẽ cấp ra đầu A. Đấy, cấp cho con A này. Đấy, như là dây hơi ở bên A sẽ có hơi. Hình dung là như vậy. Đấy, khi chúng ta đóng điện
ở cái coil này vào, cấp điện cho cái coil này. Thì coil này nó có tác dụng gì? Nó là anh em hiểu hình dung nôm na, nó như là một cái cuộn 500 điện. Đấy, nó hút cái này, đây là cái này em vừa tháo ra, hút cái cục ở giữa này, trục ở giữa này, trục từ ở giữa này, đảo chiều cho cái hướng từ bên P đang cấp cho A này, thì đảo chiều cho từ P đảo sang bên B. Đấy, thì chúng ta hình dung cái xi lanh nhá. Xi lanh này. Đấy, xi lanh này là bao giờ cái dây P cấp hơi cho dây bên A thì là chúng ta sẽ, cái dây của bên A ấy, lúc nào ấy, vị trí của nó cắm ấy, thì lúc nào dây A này nó sẽ đi xuống bên dưới, phía dưới của cái xi lanh. Đó, anh em hiểu chưa? Bên dưới của xi lanh thì làm cái xi lanh này nó thụt lại như thế này, thụt lại đúng như này luôn. Đấy, thông hơi đấy, nghe thông hơi đấy, là từ P này cấp cho A này thì nó sẽ, dây bên A sẽ xuống đầu dưới của xi lanh. Đầu dưới của xi lanh là đầu này nha anh em nhé, đầu để lắp gen này. Đấy, còn cái dây P, dây B này nó sẽ đi lên đầu trên của xi lanh. Khi chúng ta đóng điện vào đây, đảo chiều, đóng điện vào đây, bắt cái trục nó đảo chiều, nó hút lại thì nó sẽ đảo hơi từ bên A sang B, đảo lên đạp lên trên, thì nó sẽ đạp con xi lanh là tuột ra, đạp ra như này. Đó, anh em nhìn không? Con xi lanh nó sẽ đạp ra như này, thò ra. Đấy, xi lanh nó sẽ thò ra như vậy. Đấy, thì khi mà ngắt điện đi thì nó lại thụt lại, ngắt điện thì nó sẽ đảo từ B này nó sẽ đảo sang A. Đấy, ngắt điện ở cái van điện từ này, đấy thì nó đảo lại. Đấy, nguyên lý của nó sẽ như vậy thôi. Còn hai cái đầu này, hai đầu RS này là hai đầu xả. Đấy, hai đầu xả thôi anh em ạ, không có gì khác. Cũng tương tự như vậy với cái van cơ này. Cái van cơ này nó không dùng điện anh em nhé, mà nó dùng tay. Chúng ta rút lên rút xuống. Đấy, lên xuống. Đấy, cũng như vậy thôi. Nó cũng như cái van này. Đây, tháo ra thì cũng như vậy thôi. Nó rút lên rút xuống, nó chỉ làm đạp cái trục đấy, lên này, lên xuống này. Đấy, nó cũng chỉ vậy thôi. Như vậy. Đấy, rút lên rút xuống và làm đảo ra hai đầu. Đấy, đầu vào này, hai đầu ra. Đấy, đầu vào đây thì mình ấn xuống thì nó sẽ ra đầu này, rút lên thì nó ra đầu này. Đấy, hiểu đơn giản như vậy để nó điều khiển xi lanh. Đấy, anh em mà không hiểu gì thì cứ điện thoại cho em tư vấn cho về khí lén, vì em làm rất là nhiều khí lén và thiết bị tủ điện công nghiệp. Đây là đang làm bản điện hai đầu này. Đấy, bản điện máy hai đầu, dây hơi điện đang làm. Đây là vỏ phun dầu, máy cắt hai đầu một đầu, ke góc dựng khóa, bản lề, ke góc điện tử. Nó cũng khá là nhiều đồ để phục vụ cho anh em. Anh em mà có thắc mắc gì thì cứ hỏi em tư vấn nhá. Rất là nhiều loại xi lanh đẩy máy phay, xi lanh đẩy cắt, xi lanh xoay góc tự động, các van từ, các van cơ. Chào các anh em nhá. Anh em nhớ đăng ký kênh để ủng hộ cho em nhá.